Lời khai man dợ và kế hoạch tỉ mỉ của hai sát thủ địch sát hệ tài xế gắp bài. Sau khi đâm nạn nhân rất nhiều nhát, thì Diêu bảo Vĩ kéo nạn nhân vào bụi để tránh bị phát hiện. Dù chưa có tiền án tiền sự và tuổi đời còn rất trẻ, nhưng chúng đã tỏ ra rất lọc lõi với kế hoạch tỉ mỉ khi gây án với tài xế gắp bài. Ra tay một cách tàn ác. Liên quan đến vụ án tài xế Grabbuy Nguyễn Văn Quyết bị hai đối tượng đâm thập tử nhất sinh để cướp tài sản xảy ra rạng sáng ngày 19 tháng 7 tại đê sông Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội. Hiện tại thì đội đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã bắt được đối tượng Giàng Xeo Diêu, sinh năm 2002, dân tộc Mông, trú ở xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai. Đồng phạm của Diêu là Lưu Ngọc Vĩ, sinh năm 2003, trú ở xã Thuận Thành, huyện Thái Thị, tỉnh Thái Bình, hiện đang bỏ trốn và lực lượng công an vẫn đang tiếp tục truy bắt đối tượng này. Bước đầu thì tại cơ quan công an, Diêu khai nhận rằng ban đầu chúng chỉ có ý định cướp tài sản chứ không hề có ý định sát hại nạn nhân. Tuy nhiên thì do nạn nhân kháng cự nên chúng mới ra tay. Cụ thể, sau khi đi đến đoạn đê sông Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm thấy rất vắng người nên Diêu và Vĩ quyết định hành động. Sau khi bảo anh Quyết dừng xe thì Vĩ dùng cả hai tay ôm chặt nạn nhân. Thấy anh Quyết chống cự nên Vĩ bảo Diêu dùng dao đâm nạn nhân. Thế vậy, Diêu đã rút con dao nhọn mang sẵn để ở túi quần bên phải đâm nạn nhân 2 nhát. Sau đó thì Diêu bảo Vĩ kéo nạn nhân vào bụi cây để tránh bị phát hiện. Nạn nhân đã bị đâm tổng cộng là 6 nhát dao. Và nói về tình tiết này thì Diêu khai nhận bản thân hắn chỉ đâm 2 nhát, còn lại thì không biết Vĩ có đâm nạn nhân như thế nào hay không. Và tại cơ quan công an thì Diêu cũng khai rằng sau khi cầm cố chiếc xe máy cướp được của anh Quyết, chúng đã chia nhau số tiền ở trên. Số tiền này thì hắn chủ yếu dùng để chơi game. Và những ngày vừa qua thì hắn không hề biết anh Quyết còn sống hay là đã chết. Sự tinh quái của gã sát thủ. Tuy Diêu và Sơn chưa có tiền án và tiền sự, ngoài ra thì tuổi đời hai tên này còn rất trẻ, nhưng chúng đã tỏ ra vô cùng lọc lõi, lên kế hoạch rất tỉ mỉ trước và sau khi gây án, nên gây ra rất nhiều khó khăn cho lực lượng công an khi đánh án này. Và nói về sự tinh quái của hai đối tượng này, thì cán bộ điều tra thuộc phòng đội đặc nhiệm PC02 Công an thành phố Hà Nội cho biết, sau khi nhận được chỉ đạo của ban giám đốc Công an thành phố Hà Nội, thì đơn vị đã khẩn trương phối hợp với Công an huyện Gia Lâm điều tra vào cuộc để làm rõ sự việc. Chúng là đối tượng thường lang thang ở tại các khu vực bến xe Mỹ Đình, thì nhằm đến các con mồi là những lái xe ôm. Tuy nhiên thì chúng không bắt xe ở chỗ đông người, mà chúng chờ đến đêm muộn lúc rất vắng người. Và khi đến khu vực đường Tôn Tước Thuyết, tức là con đường đối diện bến xe Mỹ Đình, thì chúng nhìn thấy anh Quyết với khách và chúng quyết định chọn anh này. Lúc đó đã là 0 giờ ngày 19 tháng 7, vị cán bộ đội đặc nhiệm cho biết. Và chúng thỏa thuận với anh Quyết trở đến cầu Đồng Xép ở Từ Sơn, Bắc Ninh. Và trong quá trình di chuyển và khi đến chỗ vắng người thì chúng sẽ ra tay. Và khi anh Quyết chở hai tên này đến khu vực đê sông Đuống ở xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, Hà Nội, nhận thấy đây là thời cơ đã chín muồi thì chúng đã khống chế nạn nhân. Vị cán bộ này cho biết thêm, Diệu từng làm việc ở Bắc Giang nên hắn khá thông thuộc con đường đi lối lại ở khu vực này. Và sau khi gây án, chúng đã men theo các con đường vắng để tẩu thoát và tránh được sự chú ý của người đi đường tại đây. Thời gian qua thì rất nhiều vụ án xảy ra nhằm vào các tài xế xe ôm. Và qua đó thì cơ quan công an cũng khuyên cáo các tài xế cần phải đề cao cảnh giác, không được đón khách quá khuya tại các cung đường vắng. Và đồng thời thì không chở khách trên các cung đường rất vắng vẻ. Và lái xe ôm công nghệ nên đón khách qua ứng dụng để đảm bảo thông tin về khách hàng, vị cán bộ này khuyến cáo. Vụ án đang được phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Gia Lâm tiếp tục điều tra và làm rõ. Bắt đối tượng dùng dao nhọn đâm gục lái xe Grabbuy để lấy tiền chơi game. Chiều ngày 25 tháng 7 thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội cho biết đơn vị này đã phối hợp với công an huyện Gia Lâm bắt giữ Giàng Xeo Du, sinh năm 2002, trú ở xã Pha Long, huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai, nghi can trong vụ án cướp tài sản xe ôm Grabbuy xảy ra vào đêm ngày 19 tháng 7 tại xã Yên Viên, Gia Lâm, Hà Nội. Theo lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội cho biết, vụ cướp xảy ra vào đêm ngày 19 tháng 7 tại đê sông Đuống, thuộc địa bàn xã Yên Viên, huyện Gia Lâm, và nạn nhân được xác định là anh Nguyễn Văn Quyết, sinh năm 1984, quê ở tỉnh Yên Bái, làm nghề lái xe ôm công nghệ Grabbuy. Vào thời gian trên thì lực lượng công an huyện Gia Lâm nhận được thông tin có người bị thương trong tình trạng nguy kịch với rất nhiều vết thương trên người và có tác động của ngoại lực bằng vật sắc nhọn.
Và khẩn trương tới hiện trường thì công an huyện Gia Lâm đã tiến hành các biện pháp cần thiết cùng với người dân đưa nạn nhân đi cấp cứu, đồng thời báo cáo giám đốc công an thành phố Hà Nội chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh nhanh. Và ngay sau khi nhận được chỉ đạo của ban giám đốc công an thành phố Hà Nội về nghi án cướp tài sản thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã khẩn trương phối hợp với công an cơ sở truy bắt đối tượng gây án. Và từ thông tin thu thập được thì lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội đã xác định được nghi phạm và tiến hành phối hợp với công an huyện Gia Lâm bắt giữ Giàng Xeo Du. Và qua đấu tranh khai thác thì Diêu khai rằng đã cùng với Lưu Ngọc Vĩ sinh năm 2003, trú tại xã Thuận Thành, huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình, bàn bạc với nhau gây ra vụ cướp táo tợn nêu trên. Hiện tại thì Vĩ đang bỏ trốn. Và qua quá trình điều tra thì Giàng Xeo Du khai nhận rằng bản thân thì hắn nghiện chơi game điện tử nhưng lại không có tiền, nên đã bàn với Vĩ là bạn game đi cướp tài sản của lái xe ôm để lấy tiền ăn chơi và tiêu xài. Và để thực hiện hành vi phạm tội của mình, các đối tượng đã mua dao nhọn tại khu vực bến xe Mỹ Đình và thủ sẵn trong người. Sau đó thì gọi điện thoại cho lái xe ôm GrabBike điều đến nơi hoang vắng để cướp tài sản. Và theo lời khai của Giàng Xeo Du, khoảng 20 giờ 30 ngày 19 tháng 7 thì tại khu vực đường Tôn Thất Thuyết, quận Cầu Giấy, Hà Nội, Diêu và Vĩ đã thuê anh Quyết chở đến khu vực cầu Phù Đồng, Gia Lâm với mức giá là 250.000 đồng. Anh Quyết đã đồng ý và điều khiển chiếc xe máy biển kiểm soát 29T1 37112 chở Diệu và Vĩ di chuyển theo hướng Phạm Hùng, Nguyễn Xiển, Linh Đàm, cầu Thanh Trì, cầu Phù Đồng, cầu Đồng Xép, Từ Sơn và Bắc Ninh. Và công đường lòng vòng đến khu vực Đền Đô, tỉnh Bắc Ninh thì các đối tượng Vĩ và Diêu yêu cầu anh Quyết sau khi đi loanh quanh ở cung đường lòng vòng đến khu vực Đền Đô, tỉnh Bắc Ninh thì các đối tượng Vĩ và Diêu yêu cầu anh Quyết chở xe quay đầu trở về khu vực xã Dương Hà, huyện Gia Lâm với lý do là quay trở lại để gặp bạn. Và đến đoạn đường đê sông Đuống, xã Yên Viên, huyện Gia Lâm thấy rất vắng người nên Diêu và Vĩ đã quyết định ra tay. Tại đây thì chúng yêu cầu anh Quyết dừng xe lại. Và do đã bàn bạc với nhau phân công từ trước thì Vĩ dùng hai tay ôm thật chặt anh Quyết để Diêu dùng dao nhọn mua từ trước đâm liên tiếp 6 nhát vào vùng bụng và ngực của nạn nhân. Sau đó thì Diêu đã khống chế anh Quyết để Vĩ lục lọi lấy tiền trong túi quần của người lái xe ôm GrabBike. Rồi các đối tượng bỏ nạn nhân lại rồi cướp chiếc xe máy chạy theo hướng đi thành phố Bắc Giang theo đường 1A cũ. Và sau khi gây án xong thì Diêu chở Vĩ về xã Hoàng Linh, huyện Việt Yên, tỉnh Bắc Giang để thuê nhà nghỉ. Sau đó chỉ chúng mua quần áo mới vứt rào thay quần áo cũ mặc khi gây án, rồi mang chiếc xe máy ăn cắp được đến hiệu cầm đồ, cầm ở đây được 4,5 triệu đồng. Sau đó thì Diêu và Vĩ chia nhau số tiền cầm cố xe máy cướp được, rồi đi xe khách ngược quay trở về Hà Nội, ăn ngủ tại quán game ở khu vực gần bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội. Và theo chỉ huy của lực lượng cảnh sát hình sự đặc nhiệm thì phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội cho biết trong quá trình điều tra và truy xét, lực lượng này đã phối hợp rất chặt chẽ với công an huyện Gia Lâm để rà soát, truy tìm dấu vết của hàng chục đối tượng lang thang ở khắp các địa bàn trong nội thành thành phố Hà Nội, tập trung vào các bến tàu, nhà xe và bến xe. Và qua quá trình đó thì cơ quan công an đã phát hiện ra Giàng Xeo Du, một đối tượng ngoại tỉnh còn rất ít tuổi, sống lang thang tại khu vực nhà trọ gần bến xe Mỹ Đình, quận Nam Từ Liêm. Diêu có nhiều mối quan hệ bạn bè ngoài xã hội với các đối tượng đồng trang lứa và có chung sở thích là nghiện game online, thường xuyên tá túc tại các quán internet hoạt động gần bến xe Mỹ Đình. Một điều hết sức đáng chú ý là Diêu chơi thân với bạn Vĩ, bạn game, và khi xác minh về khoảng thời gian xảy ra vụ án thì các đối tượng này đều không có mặt tại nơi thuê trọ cũng như là các quán game Diêu và Vĩ thường xuyên lui tới. Điều đó đặt dấu hỏi cho các lực lượng điều tra về sự bất minh của hai đối tượng ngoại tỉnh này. Trung tá Lý Hoài Nam, đội trưởng đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội cho biết. Và từ những tài liệu chứng cứ thu thập được về Diêu và Vĩ thì 17 giờ chiều ngày 27 tháng 4 thì phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Gia Lâm tiến hành bắt giữ Diêu đang lang thang cùng với bạn tại khu vực gần bến xe Mỹ Đình. Cùng với việc truy bắt Vĩ thì cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội đang khẩn trương phối hợp với công an huyện Gia Lâm để làm rõ thêm các hành vi che giấu tội phạm của một đối tượng khác liên quan đến vụ án đặc biệt nghiêm trọng này. Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hà Nội yêu cầu Lưu Ngọc Vĩ đang lẩn trốn tại đâu thì đến ngay cơ quan công an nơi gần nhất để đấu thú, để được hưởng hoa hồng của pháp luật. Và ai biết đối tượng Vĩ đang trốn tại đâu thì báo ngay cho công an sở tại hoặc đội cảnh sát hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hà Nội, địa chỉ số 7 phố Thiên Quang, quận Hai Bà Trưng để kịp thời bắt giữ tội phạm đang lẩn trốn. Ai biết mà cố tình che giấu, không tố giác tội phạm sẽ bị pháp luật trừng trị nghiêm minh.